Trời cũng mưa khá là nặng hạt các bạn. Bắt đầu anh xà lan ở phía ngoài cống bắt đầu vô nha. Ở ngoài còn 5-6 chiếc là các bạn. Và đi khá tốc độ nha. Mưa quá lớn các bạn ơi. Qua cống mà gặp mưa đó rất là khó khăn nha. Tiếp theo là một anh xà lan nhỏ hơn các bạn. Đây cũng đang tăng tốc độ nha. Xà lan này chở cát khá đẹp các bạn. Cái này là cát sạch nha. Wow, xà lan này nhỏ và tăng tốc rất là mạnh mẽ nha các bạn. Wow.